Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số công cụ để sửa chữa xe đạp như mỏ lết, vít lục giác, băng keo, kéo, và đồng thời món này mình tự nghĩ ra là sợi dây. Ok, như mấy dụng cụ mình đã giới thiệu trên thì nó rất dễ mua, ở đâu cũng có. Các bạn nhớ xin ba mẹ khi sự và có sự đồng thời của ba mẹ khi sửa xe nha, nếu không mình sẽ khó mà gắn lại được. Mình đã trải qua rồi nên mình sẽ phải biết, nhưng mà giờ mình không cần người lớn thì mình đã biết sửa rồi. Thì bạn nào thì nói chung bạn nào mà lần đầu tiên sửa lần đầu tiên sửa thì cần phải có ba mẹ nha. Ok boy, tạm biệt các bạn. Ok nha, nhớ đăng ký kênh của mình để lần sau mình sẽ đăng một video về giới thiệu xe. Ok nha, bye.